Hello Vietnam. Xin chào các nơi, lại là gia đình Vita đây. Như clip trước, nhà mình đi đến nơi có nhiều động vật nhất ở Quy Nhơn. Thì hôm nay mình sẽ đi đến nơi có nhiều bậc thang nhất ở Quy Nhơn. Đó chính là chùa Ông Núi, hay còn gọi là Linh Phong Thiền Tự. Đây là một điểm đến linh thiêng thu hút du khách với vẻ đẹp tuyệt vời như cảnh sắc tiên cảnh. Đặc biệt khi đến đây, các bạn sẽ có cơ hội chiêm ngưỡng tượng Phật ngồi cao nhất Đông Nam Á. Theo sử sách, chùa Ông Núi được thành lập năm 1702 dưới thời chúa Nguyễn Phúc Chu. Thời đó, Lê Bê, một nhà sư, đã tới hang đá phía đông núi Bà để tu luyện và xây dựng một am nhỏ tên là chùa Dũng Tuyền. Nhân dân kính trọng ông và gọi ông là Ông Núi. Năm 1733, chúa Nguyễn đã trao cho Ông Núi hiệu Tịnh Xếp Thiện Trì Đạo Lão Thiền Sư và xây dựng lại chùa Dũng Tuyền thành ngôi chùa lớn hơn là Linh Phong Thiền Tự ở cách thành phố Quy Nhơn chỉ khoảng 30 cây số. Đầu tiên, mình thấy có một hồ sen nhỏ. Từ đây thì mình đã thấy bức tượng Phật Thích Ca Mâu Ni cao sừng sững phía trước. Thế các bạn, mình đang làm gì? Ai biết thì cho mình comment bên dưới nha. Nhà mình bắt đầu hành trình đi lên đến tượng Phật. Chùa Ông Núi Bình Định có bao nhiêu bậc thang là câu hỏi rất nhiều người thắc mắc khi có ý định đến chùa. Để có thể chiêm ngưỡng được cảnh quan đẹp của ngôi chùa, các bạn sẽ phải đi bộ hàng trăm bậc đá để đến được cổng chùa. Còn để đến được khu vực tượng Phật khổng lồ cao nhất Đông Nam Á, bạn cần leo 600 bậc cầu hang đá. Đến được tượng Phật khổng lồ, bạn sẽ thấy không uổng phí công sức mà mình đã bỏ ra vì tượng Phật uy nghiêm và rất đẹp. Trên quãng đường này, bạn sẽ nhìn thấy hai bên đường là hai dãy núi đá uốn lượn như gồng đang quy chầu. Khung cảnh hai bên và không gian trong lành sẽ khiến cho bạn đỡ mệt mỏi hơn. Đặc biệt, trên đường sẽ có các trạm nghỉ hay ghế đá để bạn nghỉ ngơi, thư giãn. Mình thấy hai bên dọc cầu thang có rất nhiều tượng La Hán nhìn rất độc đáo nha. Để lên đến tượng Phật thì mình trải qua rất nhiều bậc thang và nhiều lần ảo giác. Ảo giác ở đây là gì? Đó là mình nhìn tưởng để đến chân tượng nhưng chưa, phải đi thêm nữa mới đến, và cứ ảo giác vậy mấy lần. Chùa
Chùa Linh Phong Bình Định được xây dựng vào thế kỷ 17, có kiến trúc khá giống với ngôi chùa Đại Lão Phật, ngôi chùa nổi tiếng ở Trung Quốc. Bao quanh chùa Linh Phong là khung cảnh thiên nhiên tươi đẹp và thoáng mát. Đứng ở chùa, bạn có thể ngắm nhìn được biển, các tiếng thu nhỏ hít hà gió biển và không khí vô cùng trong lành. Bạn sẽ cảm nhận được sự an yên và tĩnh tâm trong tâm hồn khi đến chùa. Chùa Ống Núi có kiến trúc vô cùng độc đáo với cột trụ, tường, cửa đều được làm bằng đá mang nét đẹp cổ kính, trang nghiêm, mộc mạc và giản dị. Ngoài ra, khi bước vào bên trong chùa Ống Núi ở Bình Định, các bạn sẽ choáng ngợp bởi đài sen cùng làn nước trong lành, điểm xuyết các bông sen trắng xe lẫn vài khóm sung tím. Khi đến nơi, bạn sẽ thấy điện vạn Phật. Tại đây có tới 1438 tượng Phật xếp quanh tường, được người dân thường xuyên đến đây chiêm bái, lễ. Bạn có thể tham quan địa điểm trung tâm thuyết pháp Phật giáo và hành lang La Hán ở dưới chân tượng. Ngoài ra, bên dưới chân tượng còn là thư viện Phật giáo, bảo tàng xá lợi Phật. Con mình phát tâm ngồi đọc kinh cùng mọi người mong bình an và hạnh phúc, có nhiều sức khỏe để có thể đi tham quan nhiều nơi hơn. Ở đây đang có tặng chữ cho người phụ duyên. Nhân năm quá nên nhà mình di chuyển ra phía sau tượng Phật sẽ là cầu thang dẫn lên chân của đài sen. Điểm độc đáo nhất của chùa Linh Phong chính là tượng Phật ngồi lớn nhất Đông Nam Á. Tính cả bệ tượng, chiều cao của tượng là 108 m, đường kính chân tượng 52 m. Tượng Phật ngồi trên tòa sen nhìn ra biển Đông rất uy nghiêm. Du khách nào đến chùa cũng cố gắng đi bộ 6 trên bậc thang để nhìn thấy tượng Phật ngồi. Vào tháng 11 năm 2017, bức tượng Phật tại chùa Ống Núi là tượng Thích Ca Mâu Ni ngồi lớn nhất tại Đông Nam Á. Tính đến thời điểm tượng được khánh thành, tượng tọa lạc ở độ cao 129 m so với mực nước biển. Nếu tính cả bệ tượng và đài sen thì chiều cao của công trình sẽ lên đến 108 m. Bức tượng Phật có màu trắng hiện lên vô cùng nổi bật, với hình ảnh tựa lên phần núi Bà, ánh mắt hướng qua biển Đông rộng lớn. Hình ảnh tượng Phật Thích Ca Mâu Ni mang đến ý nghĩa che chở, bảo vệ đất đai hay hòa bình cho người dân. Ngoài ra, khi ngồi dưới trong tượng, bạn sẽ ngắm nhìn được mây trắng bồng bềnh, thấy lòng bình yên và nhẹ nhõm.
Xung quanh tượng còn có biển trời ngút ngàn, nhà dân vân vân. Nhà mình đi xung quanh tượng thì thấy xa xa có hình tượng Phật được khắc lên núi giống như Trưng Bả Phật Sơn ở Thái Lan nha. Tại đây bạn có thể phóng tầm mắt ra xa và ngắm nhìn toàn cảnh đầm Thị Nại. Ngoài ra, bạn cũng có thể chụp hình lưu giữ lại nhiều kỷ niệm tươi đẹp, ấn tượng. Các điện thờ ở chùa đã được trùng tu nên có thiết kế khang trang với mái ngói đỏ, với tán cây cổ thụ, thang cột thẳng tắp ở lối đi và bên hiên chùa tạo nên sự cổ kính, trang nghiêm. Với quy mô hoành tráng rộng lớn, tượng Phật Thích Ca Mâu Ni từ lâu đã trở thành địa điểm du lịch tâm linh nổi tiếng tại tỉnh Bình Định. Vì vậy, nếu có cơ hội ghé mảnh đất này thì bạn đừng bỏ lỡ tham quan tượng Phật Thích Ca Mâu Ni nhé. Nếu mình đến đây hết rồi thì các bạn click share để cùng mình đi đến nơi được gọi là Suối Tiên ở Mũi Né nhé. Nếu các bạn thấy clip này hay, hãy cho mình một like nhé. Bye bye các ní.